Chào các bạn, đã quay trở lại với N1 VT. Hôm nay thì đang trong thời kỳ phòng chống dịch Covid nên tôi sẽ không làm những clip mà tập trung đông người để phòng tránh cho chính bản thân mình và cho cộng đồng. Và hôm nay tôi sẽ tiếp tục làm clip về đồ thủ công và tận dụng lại những cái vỏ lon bia này. Như clip trước thì tôi nói hôm nay tôi sẽ làm clip tái chế lại vỏ lon bia để làm cái nồi để chuẩn bị cho những clip tiếp theo của tôi. Mời các bạn cùng theo dõi. Bây giờ tôi lấy cữ các bạn nhé. Tôi làm cái nồi này chắc là tầm cao tầm khoảng 5 cm. Để đo xem là 5 cm liệu nó có cao quá không, nó cao quá hay là nó thấp quá. 5 cm nó ghi là vừa các bạn. Đây 5 cm đây. Như này thì nó vừa, nhìn nó vừa với kích thước của nó nhìn nó tựa giống cái nồi hơn. Nếu mà chúng ta làm cao quá thì nó lại không giống, mà thấp quá thì nó lại thành cái kiểu cái chảo, cái nồi nông rồi. Đấy, không giống cái nồi bình thường. Để chúng ta lấy cữ như thế nhưng chúng ta giữ nguyên tay, yên tay các bạn nhé. Ok, bây giờ tôi sẽ cắt. Và cái lon bia này tôi đã là tẩy hết rồi các bạn nhá, tẩy hết cái sơn của nó đi nhá, thì nó đẹp. Chứ còn nếu mà chúng ta để nguyên cái sơn của nó nhìn nó không giống cái nồi, nó như kiểu chúng ta làm cái nồi bằng nhựa ấy. Nhìn sang cái tưởng bằng nhựa. Như này thì nó hở kim loại ra thì nó sẽ giống cái nồi hơn. Rồi, lấy ra để chúng ta lia qua những con mép này của nó cho đỡ sắc nha, đỡ đứt tay. Đấy, như này là thoải mái này. Bây giờ chúng ta là phải gia cố. Nếu như chúng ta mà để nó mỏng như này nhá, mỏng như thế này mà khi chúng ta cho nước, cho đồ chúng ta nấu ấy vào đây này thì nó sẽ là bị móp vào. Với cái trọng lượng nó của thực phẩm hay là những cái gì mình cho trong này là nó sẽ bị móp hai bên thành. Khi mà chúng ta cầm quay lên nó sẽ bị móp vào, nên tí nữa chúng tôi phải là gia cố cái gân. Nên các bạn cũng để ý là ở những cái nồi mỏng ấy, những cái nồi mà nồi lẩu từ ấy mà nó mỏng ấy, tại sao người ta phải dập gân ở những cái mép ở xung quanh của cái miệng nồi này hoặc là giữa thân nồi, để làm sao để có nó dàn đều được ra, nó tạo cái độ cứng hơn cho cái miệng của cái này. Tí nữa tôi cũng sẽ tạo, nhưng mà tôi tạo thì không có máy uốn góc và tạo được cái viền đó. Tôi sẽ tận dụng lại cái viền này, tôi sẽ gắn vào để một khoan vào để cố định nó vào. Các bạn thấy cứng hơn không? Khi đã gia cố như này được rồi, nó có cái viền đây rồi sẽ cứng hơn rất nhiều các bạn. Để khi chúng ta nhấc quay nồi lên nó sẽ không óp cái nồi vào. Rồi đây tôi phải tạo tay nhé, tạo tay cho nó, tạo tay cho nồi. Mình lấy cái phần này thì nó sẽ cứng hơn này các bạn này, làm cái tay cho cái nồi thì nó cứng hơn. Mấy tí tôi tôi sẽ khoan vào cái hai bên nồi này, xong tôi sẽ làm cái cũng có chốt các bạn nhé, cái này có chốt đinh tán nhé. Đấy, tí tôi khoan này, tôi khoan từ bên này sang bên này cho thông ra, không mà tôi gắn như kiểu cái đinh tán đấy các bạn. Và cái tay này thì nó mới chắc này, chứ bây giờ nếu chúng ta dán đây thì cũng chẳng thua, nó không chắc các bạn. Chúng ta uốn cái này, nó phải khum nó theo vòng tròn của cái nồi này kìa, cái bành ở đây uốn đến khum này. Chúng ta uốn một tí một, dùng móng tay này, uốn một tí một, nắn nó theo. Thì nó tí mình áp lên trên nồi thì nó sẽ không bị bị méo cái miệng nồi. Rồi, bây giờ tôi khoan nhé các bạn nhé. Bây giờ tôi khoan lỗ. Rồi, bây giờ tôi áp vào đây. Để tôi khoan từ bên này sang bên này nữa. Đây bây giờ đánh dấu các bạn, đánh dấu vào nhé. Đánh dấu thì nó không bị lệch lỗ, mình khoan sẽ chuẩn.
Như vậy là đã khoan thành công các bạn này. Các bạn nhìn thấy không? Ba cái này tôi lấy tạm nhá, là cái tăm nhá. Tăm cũng được, bởi vì nó mỏng cái này cũng chả thể nào mà gãy được các bạn, nên yên tâm. Đây được rồi các bạn, tôi lấy tăm chưa. Bây giờ chúng ta sẽ thật cố định nó vào một đầu đã nha. Cố định nó vào một đầu nữa. Rồi mới tôi đo nhé, đo chia đôi này ra, chia đôi này sang tính tâm của nó để hướng sang đo đường kính 65. Chúng ta cố định nhưng mà chúng ta cũng phải căn nhé, căn những cái lỗ này các bạn này, căn những lỗ cho nó thẳng hàng nhau nhá, chứ không đến lúc chúng ta được lỗ bên này lại lệch lỗ bên kia, đến lúc chúng ta không làm nào được đâu. Đấy, chắc chắn hơn rất nhiều các bạn. Đấy, đây chúng ta được cái nồi này. Bây giờ làm cái vung các bạn nhé. Hôm nay tôi sẽ làm cho các bạn là chế cho các bạn xem cái nồi để mà thổi sôi nhé. Đây tôi duỗi ra để nó lấy mặt phẳng để nó phủ lên các bạn nhé, như thế này. Đấy, nó thẳng là tí chúng ta đo cái nồi này, đo cái nồi này thì nó bằng cái đáy này thôi. Đấy, chúng ta úp này vào, chúng ta đánh dấu, chúng ta cắt theo. Rồi đánh dấu xong các bạn. Đây cắt nha. Cắt chúng ta muốn là cái vung này mà nó không bị tọt ở bên trong của cái miệng nồi này, chúng ta nên cắt theo cái mép ngoài của cái mực này các bạn. Để cái này mà ép để mà phẳng được thì chúng ta phải nhiều tiểu xào lắm các bạn. Đấy, là như vậy mà chúng ta lại phải nắm một tay nữa. Đây, vậy là tương đối bằng phẳng rồi, mà nó cũng kín rồi. Ta chỉ chịu khó nắn tí nữa là được rồi. Không có gì khó cả đúng không? Đấy, vậy ta có cái vung rồi. Nắp nồi không có gì khó cả. Cái gì có đã có tôi xử lý. Cái gì khó đã có Dũng xử lý. Xong rồi các bạn. Đây chiếc vung này, đây là nồi này. Nồi này đã ra cố tất cả nhé. Đấy, đây là cái vung. Đây là vung này. Các bạn nhìn thấy yêu không? Đó, thế này mà chúng ta bây giờ không làm tôi sẽ thử nhé. Tôi sẽ thử là nấu cơm này, nấu cơm vào cái nồi này nhé. Xem có nấu được không nhé. Video của tôi đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hữu ích hãy để lại một like, một share, một comment để ủng hộ kênh. Đừng quên đăng ký, nhấn chuông chọn tất cả để theo dõi những video mới nhất từ Nom1VT. Nếu các bạn muốn mình làm về vật phẩm gì đó, đồ thủ công này thì các bạn hãy comment ở phía bên dưới nhé. Bên dưới của video này mình sẽ thu xếp thời gian để mình làm và hướng dẫn các bạn làm theo. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ